Rồi vô đi. Chạy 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 chạy. Mẹ làm đá không mẹ? Chết nè. Chạy hạt nhật. Rồi đá đá. Hết đá mà, rồi còn nước không? Đồ chạy full nè. Chạy full vòng nè. Quay quay trái trái. Quay trái con. Nhích qua nhích nữa. Đang chạy mà, đang phát mà. Thì đang phát mà bấm cái lấy nét lên nó rõ hơn. Anh bấm ngay chỗ nào nó lấy nét nữa đó rõ hơn. Ơi, cứ quay vòng tròn là cái gì đó. Ba đang test. Test. Có một chú Cụi đang xem. Có một chú Cụi đang xem. Chú Cụi đang xem nè. Hả? Chú Cụi luôn, dữ luôn. Chú Cụi đang xem đó, đủ mấy là chú Cụi nè Duno rồi. Tính đò Duno là nó biết liền. Ủa, chạy file này cũng lâu quá mới giờ. Bởi vậy có cái sông vụ mà nó chạy lên chút là rồi mà này chạy quá trời. File này nó có vấn đề sao? Lại nữa ta. Trang thư đang lại luôn. Ghê luôn. Livestream luôn. Cái gì vậy? Mẹ ơi, xuống điện hoài luôn. Livestream luôn. Vậy. Hai anh em lo già chẹn gắn lộn dây. Y chang. Bấm hoài đó, sao không chạy? Cần đúng dây là chạy on. Con gà này thích một xô. Một xô.